Bộ Ngoại giao đã gửi văn bản tới Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar để xác định nguồn gốc hiện vật được cho là xá lợi tóc Đức Phật trưng bày tại chùa Ba Vàng. Liên quan đến vụ việc chùa Ba Vàng tổ chức rước, chiêm bái cái gọi là xá lợi tóc Đức Phật, gây nhiều ý kiến trong dư luận xã hội. Sáng ngày 5 tháng 1, Ban Tôn giáo Chính phủ cho biết, Bộ Nội vụ đã họp cùng một số ban, bộ, ngành, tỉnh Quảng Ninh và Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Trong cuộc họp, đại diện vụ Đông Nam Á Thái Bình Dương, Bộ Ngoại giao cho biết, Bộ Ngoại giao đã có văn bản gửi Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar đề nghị xác minh nguồn gốc của xá lợi tóc Đức Phật được mang sang Việt Nam để trưng bày. Công tác quản lý nhà nước và Phật giáo Myanmar với xá lợi tóc Đức Phật cũng được Đại sứ quán xác minh, làm rõ. Tại cuộc họp, Thượng tọa Thích Đạo Hiển, Phó trưởng ban kiêm Chánh thư ký Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Ninh chia sẻ, Giáo hội Quảng Ninh rất buồn vì 3 lần lên họp để giải quyết việc chùa Ba Vàng. Việc chùa Ba Vàng rước, tổ chức cho chiêm bái sợi tóc của Đức Phật, không báo cáo và xin phép nên Ban trị sự Phật giáo thành phố Uông Bí và tỉnh Quảng Ninh không biết. Dư luận nhiều chiều khác nhau, có người ủng hộ, có người phản đối, có người lên án, đề nghị giáo hội kỷ luật nghiêm minh, đề nghị nhà nước vào cuộc sát sao, vị thượng tọa nói. Theo Thượng tọa Thích Đạo Hiển, chùa Ba Vàng tổ chức nhiều việc chưa đúng quy định của pháp luật và hiến chương của giáo hội. Thượng tọa đề nghị Trung ương giáo hội, các cấp, các ngành có cách thức điều chỉnh đối với chùa Ba Vàng để đi vào quỹ đạo, tốt đạo đẹp đời. Cần xử lý kiên quyết, đúng, bảo đảm sự ổn định. Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam khẳng định, trong kinh điển xá lợi Đức Phật là có. Thượng tọa Thích Đức Thiện nhấn mạnh, quan điểm của Giáo hội Phật giáo Việt Nam là rất nghiêm minh để gìn giữ, đảm bảo niềm tin trong giáo hội và xã hội, đặc biệt là đối với một tôn giáo có truyền thống, có ảnh hưởng rộng khắp trong xã hội. Khi tiếp cận thông tin sự việc trưng bày xá lợi tóc Đức Phật, giáo hội có văn bản yêu cầu trụ trì chùa Ba Vàng báo cáo. Giáo hội có nhận được giải trình của chùa Ba Vàng. Khẳng định giáo hội nghiêm khắc kiểm điểm đối với Đại đức Thích Trúc Thái Minh. Những vấn đề làm ảnh hưởng tới niềm tin, ảnh hưởng tới uy tín của giáo hội, chắc chắn giáo hội sẽ xử lý nghiêm minh. Thượng tọa Thích Đức Thiện cũng cho biết, đây không phải lần đầu giáo hội kỷ luật đại đức này. Các ý kiến tại cuộc họp từ phía Cục An ninh Nội địa Bộ Công an, Ban Tôn giáo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đều nêu rõ quan điểm, cần xem xét sự việc theo quy định của pháp luật, sai đến đâu xử lý đến đó, giải quyết để ổn định tình hình. Thượng tọa Thích Đạo Hiển cho biết, xá lợi tóc ở chùa Ba Vàng đã được hộ tống lên máy bay trả về cố quốc. Xá lợi tóc Đức Phật không có trong chương trình kỷ niệm 765 năm ngày sinh Phật Hoàng Trần Nhân Tông tại chùa Ba Vàng. Khi sự kiện xá lợi tóc Đức Phật ồn ào trong dư luận, Ban trị sự Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Ninh buộc phải hỏi trụ trì chùa Ba Vàng. Thượng tọa Thích Đạo Hiển, Ủy viên Hội đồng trị sự, trưởng ban kiêm Chánh thư ký Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Ninh cho biết chỉ quan tâm 2 việc. Một là, trụ trì chùa Ba Vàng thỉnh xá lợi sợi tóc của Đức Phật từ ai, ở đâu, xác thực ra sao. 2 là, hiện nay xá lợi này của ngài đang ở đâu. Thượng tọa Thích Đạo Hiển cho biết, thời điểm Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Ninh làm việc thì được báo cáo là Đại đức Thái Minh, trụ trì chùa Ba Vàng đã xuất ngoại, hình như đi Lào. Còn xá lợi hiện không có ở chùa Ba Vàng. Đại diện nhà chùa cho chúng tôi biết xá lợi đã được hộ tống lên máy bay để trả về cố quốc. Chùa Ba Vàng cũng không có báo cáo gì với Ban trị sự Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Ninh về xá lợi tóc Đức Phật. Việc ồn ào thế này gây ảnh hưởng đến đạo pháp, Thượng tọa Thích Đạo Hiển cho hay. Trước đó, trong khuôn khổ đại lễ kính mừng 765 năm Phật Hoàng Trần Nhân Tông đản sinh có một sự kiện đặc biệt khi người dân chiêm bái xá lợi tóc của Đức Phật. Đặc biệt hơn khi xá lợi tóc của Đức Phật có thể tự chuyển động mà không cần tác động của ngoại lực. Việc này khiến cho hàng nghìn người xếp hàng để xem tận mắt, chiêm bái và không khỏi ngỡ ngàng. Clip xá lợi tóc Đức Phật tự chuyển động được đăng tải khiến dư luận xôn xao và có những ý kiến trái chiều. Dư luận sau khi xem clip cho rằng đây là một loại lá cỏ phơi khô, khi cho nước sẽ tự chuyển động được. Cần có kiến thức nền về văn hóa, tôn giáo. Thực ra, ngày nay, dù thông tin khá nhiều, nhưng tiếp nhận thông tin một cách chọn lọc để có thể phân biệt thật giả là việc cũng khó với đám đông. Giáo hội Phật giáo Việt Nam mặc dù đã có nhiều động thái khuyến cáo người dân nên và không nên trong thực hành tâm linh, cúng dường, làm từ thiện để tránh bị lừa đảo, nhưng đôi khi tâm lý đám đông đã dẫn dắt con người đi đến tiền mất tật mang. Những ngày qua, dư luận cả nước lại rộ lên việc xá lợi thật giả được cung rước rầm rộ tại chùa Ba Vàng, Quảng Ninh. Xá lợi thật hay giả đang được Ban Tôn giáo Chính phủ yêu cầu giáo hội cùng cơ quan chức năng xác minh nguồn gốc, vì vụ việc ít nhiều gây xôn xao, hoang mang dư luận. Thầy trụ trì Ba Vàng cũng sám hối, tuy nhiên, những ồn ào không đáng có vừa qua cho thấy nhiều người đặt niềm tin mà không hiểu. Trong tín tâm của người Phật tử, xá lợi của Phật, các vị thánh tăng, cao tăng của Phật giáo là một trong những minh chứng biểu hiện của công phu tu tập.
Tuy nhiên, người học Phật nào cũng được khuyên rằng đừng để tín ngưỡng của mình mù quáng theo những hiện tượng lạ, những điều huyền bí, xa rời thực tế cuộc sống. Tín tâm với xá lợi trong tinh thần của đạo Phật là tốt, nhưng đó phải là những xá lợi đã được công nhận, nhất là của Đức Phật và các vị thánh tăng. Trong kinh điển, Đức Phật khuyên môn đồ đệ tử không sử dụng thần thông, không khiến cho quần chúng mê muội, tin mình theo kiểu mê tín. Ngài cũng dạy, đừng tin Ngài nếu không hiểu những điều Ngài nói. Theo đó, lời Phật dạy là triết lý ứng dụng để mỗi con người, chúng sinh thắp sáng trí tuệ, từ bi, chuyển hóa khổ đau thành hạnh phúc, chứ không phải nhằm câu dụ niềm tin. Bắt buộc phải tuyệt đối tin tưởng, lệ thuộc để được ban vui cứu khổ, chiếu cố trong đời sống và trước khi lìa đời. Tin mà không hiểu hoặc lười sửa đổi bản thân trên 3 phương diện: ý, khẩu, thân, tương ứng với suy nghĩ lời nói, việc làm hàng ngày, con người ta dần chặt đứt đôi chân, cánh tay của mình để dựa vào trời Phật, Thánh Thần. Tự cứu mình, nương tựa vào sức mạnh tự thân bằng cách chiến thắng tâm xấu ác của mình mới là chiến thắng vĩ đại giúp mang lại hạnh phúc cho con người. Rất nhiều biểu hiện mê tín, không chỉ là đi cầu cúng, giải hạn, đốt vàng mã, vốn dài tập trong đời sống văn hóa, tinh thần người dân. Do vậy, để tránh những thói quen và hành xử mụ mị của người dân, rất cần các tổ chức tôn giáo, truyền thông thông tin, minh định các giá trị, ứng xử đúng chánh pháp và luật pháp, phù hợp với đời sống văn minh, hiện đại.